We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Cũng khá lâu rồi mình không có làm video về giải đáp thắc mắc nữa, vì quả thực là cũng không thấy ai hỏi gì nhiều, nên cũng đành thôi. Video giải đáp thắc mắc số 15 lần này sẽ có vài sự thay đổi khác với các video lần trước. Vì sẽ không còn là các câu hỏi của mọi người trên phần comment nữa, mà lần này sẽ là các câu hỏi do mình tự bịa ra, mình tự đặt ra rồi giải đáp, để xem những câu hỏi của mình có hấp dẫn hơn không nào. Cùng bắt đầu thôi. Bạn Chúa Nhẫn có hỏi rằng công trình nào là vĩ đại nhất ở mảnh đất Trung Địa? Xem xong 6 phần phim về Chúa Tể những chiếc nhẫn và The Hobbit, ngoài những cuộc chiến cực kỳ cuốn hút ra thì ở đó cũng có những thứ mãn nhãn khác, đó chính là những công trình xây dựng tại Trung Địa. Quả thực là hầu hết các công trình đó đều hết sức hùng vĩ nếu nó có ở ngoài đời thực. Bất kỳ một chủng loài nào ở đây cũng đều có cho mình những công trình mang tính biểu tượng cho một chủng loài hay một quốc gia. Ta có thể kể tới như vương quốc Khandum hay là hầm mỏ Moria của người lùn Durin, một khu mỏ trải dài khắp dãy núi sương mù, đây là họ tự đào và xây tới vô tận. Với tiên tộc thì hầu hết các công trình hùng vĩ của họ lại nằm ở kỳ thứ nhất, vì đây là khoảng thời gian mà họ sinh sống nhiều và đông đảo nhất. Nổi tiếng nhất có lẽ là vương quốc ẩn giấu Gondolin, họ đã xây dựng vương quốc trong gần 70 năm, nó được coi là một vương quốc hùng mạnh và huyền thoại. Loài người cũng có cho mình những công trình không thua kém, nhìn ngay sang Gondor thì cũng có tới vài công trình không thể bỏ qua như Agorad với hai bức tượng hai vị vua ở hai bên bờ sông, tháp óc thần ở Isengard hay là kinh thành Minas Tirith. Chúa tể bóng tối Sauron cũng không chịu thua khi có cho mình một pháo đài bóng tối mang tên Barad-dûr cao tới gần 1.500m. Nói tới đây thì hơi thiệt cho các sinh vật thấp bé một chút, nhưng các bạn nghĩ đúng rồi đấy, các công trình hùng vĩ của Trung Địa thì phải là các công trình được xây dựng bởi cấp độ của các vị thần. Đó sẽ là hai ngọn đèn thần soi sáng thế giới ở kỷ nguyên đèn thần. Chúng thuộc về thời kỳ xa xưa của thế giới, khi mà các vị thần vẫn còn đang xây dựng thế giới, thì Vala Aule đã cho xây dựng hai ngọn đèn thần này để thắp sáng thế giới. Hai ngọn đèn này gồm một ngọn đèn có ánh sáng màu xanh nằm ở cực bắc của thế giới, còn ở cực nam sẽ là ngọn đèn vàng. Các ước tính cho thấy những cột đèn này cao tới 1.400 km, tức là nếu cắm ngọn đèn này ở trái đất thật thì nó chạm tới từng quyển có các từ trường của trái đất luôn đấy. Các vệ tinh của trái đất chỉ bay ở độ cao 800 km mà thôi. Tuy nhiên thì hai công trình này đã bị Melkor phá hủy. Nó là một phần trong kế hoạch phá hủy thế giới của Melkor để đấu lại các vị thần của thiên quốc. Nói qua về một thông tin thú vị về hai ngọn đèn này, đó là theo một tác phẩm cũ của Tolkien nhưng về sau không được cho vào nội dung chính, thì khi Melkor phá hủy hai ngọn đèn này, các Vala đã cầu hòa. Melkor mặc dù vẫn cay cú nhưng vẫn chấp nhận đồng ý không phá hoại thêm để cho các Vala khắc phục hậu quả, cho tới khi hai ngọn đèn thần đã tắt hoàn toàn và chìm sâu xuống đáy biển. Thế nhưng hai ngọn đèn thần vẫn chưa phải là công trình vĩ đại nhất từng được xây dựng ở Trung Địa. Công trình vĩ đại nhất từng được xây dựng đó chính là Uthunau, xào huyệt bóng tối đầu tiên của thế giới, được Melkor xây dựng ở thời điểm sức mạnh của hắn là đỉnh cao nhất, khi mà sức mạnh đó vẫn chưa bị phân tán quá nhiều. Uthunau được cho là lớn hơn pháo đài Angband về sau rất là nhiều, ít nhất cũng phải gấp 10 lần. Nó được cho là sâu vô cùng, ẩn chứa nhiều nỗi kinh hoàng chưa bao giờ biết đến. Nếu cố gắng phá hủy Uthunau, nó ngang với việc phá hủy cả Trung Địa, khi mà pháo đài này đã ăn sâu vào chính kết cấu của thế giới. Các vị thần chỉ mất 42 năm để hạ hoàn toàn Angband, nhưng để phá vỡ cánh cổng của Uthunau, các vị Vala đã mất tới 67 năm, đó là một sự khác biệt quá lớn. Chúng ta biết rằng để đào sâu xuống lòng đất còn khó hơn xây lên cao rất là nhiều. Mũi khoan sâu nhất của thế giới thực mới chỉ dừng lại ở mức hơn 12 km, còn Uthunau được ước tính là được đào sâu tới vài nghìn km để có thể chạm tới phần lõi gốc rễ của thế giới. Đó là lý do tại sao các vị Vala tấn công vào Uthunau thì chỉ bắt giữ đúng Melkor mang về thiên quốc, bỏ lọt rất nhiều các bề tôi trung thành của Melkor, vì pháo đài này quá lớn để tìm kiếm thêm những thứ khác. Tuy nhiên thì pháo đài này không được khắc họa chi tiết, vì cuộc chiến giữa các vị thần xảy ra khi tiên tộc vừa mới thức giấc. Các vị Vala ít kể lại cho tiên tộc về cuộc chiến này vì nó quá khủng khiếp ngoài sức tưởng tượng của tiên tộc, và thực sự thì các vị Vala cũng không biết quá nhiều về Uthunau. Uthunau là không thể bị phá hủy nên các vị Vala đã chọn cách vùi lấp nó lại. Chính điều đó đã làm cô lập rất nhiều thuộc hạ khác của Melkor,
chúng đã vĩnh viễn bị chôn vùi sâu dưới lòng đất, phần còn lại thì trốn được sang Angband để trú ngụ. Để có thể trở thành đối trọng với các vị thần của thiên quốc thì Melkor thời kỳ sơ khai có rất nhiều thuộc hạ mạnh mẽ, hầu hết là các Ainu tha hóa được Melkor thu thập từ nhiều nơi. Khi chúng giáng trần, không chỉ có Barok mà còn vô số Ainu khác biến thành các hình dạng khác nữa. Mình nghĩ đây cũng chính là lý do tại sao mà người lùn Durin ở Moria khi đào sâu xuống lòng đất thì lại vớ được hàng nóng là một con Barok. Con Barok này nhiều khả năng sẽ không liên quan tới những con Barok ở Angband. Điều này sẽ giải thích cho việc tại sao cụ Tolkien từng nói rằng có rất nhiều Barok ở Trung Địa, nhưng khi đếm số Barok ở Angband thì lại chỉ có 7 con. Có nghĩa là nếu cứ múc thật sâu xuống lòng đất thì sẽ còn nhiều điều thú vị khác nữa. Hãy chờ đợi những người lùn khám phá thêm thôi. Thế mới thấy rằng di sản mà cụ Tolkien để lại vẫn có thể mở rộng ra thêm từ rất nhiều hướng khác nhau, từ những chi tiết ẩn giấu chưa được khai thác hết mà cụ đã để lại. Tiếp theo là một thắc mắc, tiên tộc là bất tử, vậy họ có cần ăn để sống không? Và nếu ăn thì chế độ ăn đó là gì? Phải chăng là họ ăn chay như trong The Hobbit? Phân cảnh đoàn đồng hành của Thorin tới Rivendell, họ đã phàn nàn về việc tiên tộc chỉ toàn đưa tới những món ăn từ thực vật và không có thịt. Đây là vấn đề mà ít được đề cập tới. Chúng ta cần hiểu rõ sự bất tử của tiên tộc thực chất là gì. Sự bất tử này là bất tử về linh hồn, còn thể xác thì không. Thể xác đó sẽ bị mất đi nếu như họ không nuôi dưỡng hoặc là bị tác động bởi các yếu tố bên ngoài. Mặc dù không được khẳng định trực tiếp, nhưng có vẻ như tiên tộc vẫn có thể bị chết vì đói và lạnh. Đây là hai nguyên nhân trực tiếp làm đa số tiên tộc băng qua cực Bắc băng giá đã phải bỏ mạng tại đó. Một bằng chứng khác, đó là khi các người con của Fëanor tấn công vào Dondia, khi giết được Dio, họ đã bắt giữ hai người con trai của Dio rồi bỏ vào rừng với hy vọng để cho hai đứa trẻ này sẽ bị chết vì đói. Maedhros về sau cảm thấy ăn năn về hành động này nên đã cố gắng vào rừng tìm kiếm những đứa trẻ đó về nhưng vô ích. Christopher Tolkien đã xác nhận rằng những đứa trẻ này đã thiệt mạng không lâu sau đó khi chúng mới chỉ có 7 tuổi. Những điều đó cho thấy tiên tộc vẫn sẽ chết nếu không được ăn, nhưng sự đói của họ vẫn sẽ lâu hơn người thường rất là nhiều, chứ không phải tự nhiên họ vẫn có đồ ăn chỉ để ăn cho vui cả. Nếu họ cũng ăn như người thường thì họ ăn chay như trong phim mô tả thật sao? Sự thật thì không phải vậy, chế độ ăn của họ vẫn đa dạng và phong phú như bình thường mà thôi, mặc dù nó không được nhắc tới quá nhiều. Trên thực tế thì tiên tộc ở kỳ thứ nhất được cho là không muốn ăn thịt từ các loài động vật cho lắm. Đây có thể là do họ quen với chế độ ăn ở thiên quốc. Tuy nhiên thì vẫn có một vài trường hợp các hoàng tử Noldor được thấy là vẫn đi săn tại Beleriand, nhưng săn được thú rồi mang đi chôn thì nghe cũng không được hợp lý cho lắm. Nhưng đối với những tiên tộc không sang thiên quốc thì vẫn thấy họ ăn thịt bình thường. Khi Turin tới Dondia, Turin thấy đồ ăn ở đây vẫn có thịt ngon và rượu. Trong The Hobbit vẫn có cảnh cả nhóm người lùn thấy tiên rừng ở rừng âm u đang nấu thịt. Thế nên chế độ ăn của tiên tộc là tùy từng người như người bình thường mà thôi, chứ không có chuyện họ ăn chay để giữ vóc dáng gì cả. Câu hỏi tiếp theo, làm sao Fingolfin, một đức vua của tiên tộc lại có thể đả thương được chúa tể bóng tối Melkor, người mà tới cả 14 vị Valar của thiên quốc cũng đã từng phải rất khó khăn mới có thể đương đầu. Đây là sự kiện diễn ra trong trận chiến ngọn lửa bất ngờ ở kỳ thứ nhất của Trung Địa, khi mà hai vị chỉ huy tối cao của cả hai phía cùng có một trận solo quyết định ở cuối trận chiến, một điều cực kỳ thú vị và hiếm thấy ở các trận chiến với bóng tối. Kết quả thì không có gì là khó hiểu khi Fingolfin thất bại và phải hy sinh, nhưng điều đáng nói ở đây là trước khi nằm xuống thì ông đã kịp làm vài vết tha thu lên thân thể của chúa tể bóng tối. Nó tệ tới mức khiến cho Melkor đã phải đi khập khiễng từ thời điểm đó. Qua tìm hiểu về Fingolfin thì mọi người sẽ nói rằng ông là chiến binh xuất sắc của tiên tộc Noldor, tài chỉ huy quân sự và kỹ năng chiến đấu của ông thuộc hàng siêu việt nhất của tiên tộc. Ông còn là đức vua tối cao đầu tiên của tiên tộc Noldor tại Trung Địa nữa. Chưa kể là ông cũng mang bên mình thanh kiếm Ringi, một báu vật của thiên quốc có thể gây ra sát thương tới cả những vị thần. Những điều đó cũng đủ để cho chúng ta không quá bất ngờ trước những cố gắng mà ông đã làm được. Tuy nhiên thì ở phía ngược lại, chúng ta lại có một chúa tể bóng tối mạnh nhất mọi thời đại. Melkor được cho là có sức mạnh lớn nhất trong các Ainu và tất nhiên là lớn hơn cả những Valar có mặt tại thiên quốc nữa. Trong quá khứ, đã không ít lần Melkor đối đầu với các vị thần của thiên quốc. Để bà có một trận solo 1-1 với các vị thần thì không một ai có thể ngang sức với Melkor, cho dù có là thần chiến binh Valathuka cũng chưa đủ sức để hạ được Melkor. Các vị thần gần như đã phải hợp sức lại mới có thể lấn át được Melkor. Ấy thế mà mặc dù Melkor thua vài lần nhưng cũng chưa lần nào hắn bị thương thảm hại tới như thế cả.
Đó mới là vấn đề cực kỳ nghiêm trọng. Vậy lý do thực sự ở đây là gì? Nói thẳng ra thì thời điểm mà Melkor đấu với Fingolfin thì hắn ta đã không còn là người mạnh nhất nữa rồi. Không phải là do có một ai đó vượt lên trên, mà là do Melkor đã tự đánh mất đi chính mình. Melkor trong từng đó thời gian ở Trung Địa đã truyền đi rất nhiều sức mạnh và bản chất của mình hòa vào thế giới, tới mức hắn ta đã yếu đi trông thấy. Chính điều đó mới có những công trình vĩ đại như Uthunel hay Angband kể trên. Sau đó, Melkor còn tiêu thêm một phần quyền năng to lớn của mình vào chính những thuộc hạ của hắn để phát triển quân đội. Rồng là một ví dụ điển hình cho những điều này. Chúng quá mạnh mẽ, hội tụ đủ các tố chất mà Melkor cần để trở thành một cỗ máy hủy diệt thực sự. Chính những điều này đã làm cho Fingolfin có vẻ dễ thở hơn một chút, vì trận chiến này Melkor thi triển khá ít quyền năng, chủ yếu là các đòn tấn công vật lý mà thôi. Đây mới chính là lý do khiến cho Melkor bị tổn thương. Thanh kiếm Ringi của Fingolfin chỉ là một phần nhỏ có lý do chiến thắng, chứ nó không phải là vấn đề thực sự. Nếu bế Fingolfin về lại thời điểm những năm đầu tiên của thế giới cho đối đầu với Melkor, ăn một đòn thôi là cũng bay màu rồi. Nó giống như đáp cả một siêu tân tinh vào mặt một con hổ vậy. Tiếp đến là một câu hỏi khá là nhạy cảm. Tác giả của toàn bộ thế giới Chúa Nhẫn, cụ Tolkien có phân biệt chủng tộc không? Nó khá là mạo hiểm khi nói về vấn đề này, nhưng thay vì tránh né nó, tốt nhất ta nên giải quyết vấn đề này luôn. Không chỉ có mỗi chúng ta có cảm giác như vậy khi xem tác phẩm của Tolkien, mà trên thế giới cũng đầy rẫy những kiểu lên án như vậy. Lý do là vì những người tốt sẽ toàn là những người da trắng, còn người da màu hay những người ở vùng phía đông và phía nam sẽ là những người xấu. Những điều này về cơ bản khá là động chạm khi rõ ràng Harim và Esterling là những người da màu và ở những vùng phía đông và phía nam. Điều đó làm chúng ta dễ dàng liên tưởng tới những người châu Á và những người châu Phi trên thực tế. Vậy để bào chữa cho những điều này như thế nào? Vấn đề đầu tiên mình cần nhấn mạnh cho mọi người hiểu rằng thế giới Chúa Nhẫn này là của cụ Tolkien viết dành riêng cho nước Anh của cụ mà thôi. Tolkien là người vừa yêu nước Anh, vừa thích thể loại thần thoại, nên ông muốn tạo ra một thế giới hư cấu giống với nước Anh của ông hơn, và những điều này dựa trên khuôn mẫu có sẵn về thời đại Trung Cổ của châu Âu. Bản thân nước Anh trong lịch sử chịu khá nhiều ảnh hưởng tới từ những kẻ thù từ phía đông và phía nam, phía tây và bắc thì giáp với biển rồi, còn phần da màu ở đây thì là dựa vào yếu tố địa lý trung địa, sắc tố màu da sẽ phụ thuộc vào khí hậu của từng vùng. Gollum đã từng miêu tả về người Harim và người Esterling một cách khá là gay gắt về họ, nhưng Gollum là Gollum, với hắn thì hầu như ai cũng là người xấu mà thôi. Khi Sam nhìn thấy một người lính Harim hy sinh, Sam đã hỏi rằng liệu con người này có phải là một ác nhân hay đơn giản chỉ là một bề tôi phục vụ cho một lãnh chúa xấu xa. Trong thực tế thì Tolkien được sinh ra và lớn lên ở Nam Phi chứ không phải là ở Anh. Điều đó làm cho ông có cái nhìn thực tế hơn về cộng đồng mà mình từng sinh sống, nên khó có thể nói rằng ông kỳ thị họ được. Chính Tolkien đã nói rằng ông căm thù chế độ phân biệt chủng tộc tới tận xương, ông ghét sự phân biệt và tách biệt của ngôn ngữ và văn học, ông không quan tâm tới việc da màu trong tác phẩm của mình. Vậy nên, theo ý kiến của mình thì Tolkien không phải là một người phân biệt chủng tộc như nhiều lời đồn đoán về ông, dường như đó chỉ là một vấn đề được khán giả hiểu theo hướng tiêu cực với sự nhạy cảm vốn có mà thôi. Mình hiểu vấn đề lớn này khi cũng không ít lần đọc được những bài lên án ông vì chuyện này đâu, nhưng mình cũng đọc được cả những bài của những khán giả là người da màu vẫn ủng hộ ông theo hướng tích cực nữa. Thế nên, chúng ta hãy cảm nhận đúng những điều mà ông muốn gửi gắm trong tác phẩm của mình, đó là ý nghĩa về cuộc sống, sự vươn lên của số phận, ý chí của sự tự do, sẽ tốt hơn là nhìn vào những ẩn ý của sự lệch lạc. Đó là những gì mà mình muốn chia sẻ với mọi người trong giải đáp thắc mắc lần này. Nếu có thắc mắc hay góp ý gì, hãy cứ mạnh dạn comment cho mình và mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chúa Nhẫn. Xin chào.